Thời gian qua Hà Nội có nhiều trận mưa lớn, nhưng hồ Trung Văn thuộc quận Nam Từ Liêm vẫn cạn trơ đáy. Tình trạng xuống cấp hoang hóa cũng không thay đổi, dù Đài Hà Nội và các cơ quan truyền thông nhiều lần phản ánh. Hồ điều hòa Trung Văn trở nên hoang phế, xung quanh còn bị chiếm dụng vào mục đích riêng, khiến người dân bức xúc. Cách đó không xa, công viên hồ điều hòa Phùng Khoang thậm chí còn bị bỏ hoang cả chục năm nay. Dư luận đang đặt câu hỏi về trách nhiệm của quận Nam Từ Liêm trong việc cải tạo vườn hoa công viên, một chủ trương đang được thành phố chỉ đạo quyết liệt nhằm nâng cao chất lượng cuộc sống cho người dân.